6. Thức ăn của đại bàng đầu trắng. Đại bàng hói là cá đại bàng. Chúng nằm trong phân loại này vì nguồn thức ăn chính của chúng là cá. Chúng cũng sẽ ăn các loài chim nhỏ hơn, trứng của các loài chim khác và động vật nhỏ như thỏ, bò sát, động vật lưỡng cư và cua. Chúng từng bị chết đuối khi cố kéo những con cá nặng lên khỏi mặt nước.